ông Donald Trump tái đắc cử Tổng thống Mỹ. Kết quả kiểm phiếu sơ bộ, ông Donald Trump giành trên 277 phiếu đại cử tri cần thiết, giúp ông quay lại Nhà Trắng theo cách chưa từng xảy ra trong lịch sử Mỹ. Với hơn 277 phiếu đại cử tri, vượt đa số tối thiểu 270 phiếu để giành chiến thắng, ông Donald Trump được dự đoán gần như chắc chắn sẽ trở thành Tổng thống nhiệm kỳ tiếp theo của nước Mỹ. Như vậy, ông Trump sẽ là Tổng thống thứ hai trong lịch sử nước Mỹ phục vụ các nhiệm kỳ không liên tiếp. Người đầu tiên từng làm được điều này là ông Grover Cleveland với 2 nhiệm kỳ tại Nhà Trắng từ năm 1885 đến 1889 và 1893 đến 1897. Khi đó, nước Mỹ đang bên bờ vực khủng hoảng kinh tế và chấp nhận lập trường của ông về việc giảm thuế quan giúp Cleveland giành chiến thắng áp đảo. Trở lại năm 2024, chiến dịch giành lại Nhà Trắng của ông Trump theo nhiều phương diện được đánh giá là chưa từng có. Sau khi rời nhiệm sở cách đây 4 năm, dù Trump không thừa nhận thất bại, nhiều ý kiến cho rằng sự nghiệp chính trị của ông gần như kết thúc. Một trong những lý do cho điều này là sự kiện bạo lực tại Điện Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm 2021, khi những người ủng hộ cực đoan của Trump tràn vào tòa nhà Quốc hội, ngăn cản chứng nhận phiếu bầu. Tiếp theo đó, Trump đối mặt với quá trình bị luận tội lần thứ 2 chưa từng có và những nguy cơ pháp lý to lớn. Khẩu hiệu chiến dịch đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại, MAGA, của ông vẫn tồn tại, thể hiện gần như toàn bộ cách tiếp cận chính trị của ông. Đảng viên Cộng hòa 78 tuổi này và những người ủng hộ MAGA coi các chính sách nước Mỹ trên hết là giải pháp cho những khó khăn hàng ngày và là cách đảo ngược các xu thế đang đi xuống. Phong trào MAGA mang lại cho ông một bàn đạp vững chắc trong Đảng Cộng hòa. Sau khi giành năm 2021 tương đối mơ hồ, Trump cố gắng khẳng định lại quyền lực của mình đối với Đảng. Vào thời điểm Đảng của ông không đạt được kỳ vọng vào tháng 11 năm 2022, bầu cử giữa kỳ, rất nhiều đảng viên Cộng hòa đổ lỗi cho Trump. 8 ngày sau khi làn sóng đỏ không thành hiện thực, Trump trở thành đảng viên Cộng hòa đầu tiên chính thức tuyên bố ứng cử Tổng thống vào năm 2024. Không ít nhà quan sát cho rằng Đảng Cộng hòa sẽ nắm bắt cơ hội lý tưởng để bỏ qua Trump và chuyển sang thông điệp hấp dẫn hơn trong khi vẫn giữ được phong cách của vị Tổng thống thứ 45. Nhưng Trump một lần nữa chứng minh những người hoài nghi ông đã sai. Ông giành được sức mạnh ủng hộ khi tiếp tục tận dụng hàng loạt cuộc chiến pháp lý và những lùm xùm liên quan khác để xây dựng hình ảnh vượt qua khó khăn. Dù không tham gia một cuộc tranh luận nào, Trump vượt qua các đối thủ cùng Đảng Cộng hòa như ông DeSantis và bà Nikki Haley, cả hai sau đó đều ủng hộ ông. Câu chuyện vượt khó của ông tiếp tục được đẩy đến đỉnh cao với nỗ lực ám sát bất thành ở Pennsylvania vào ngày 14 tháng 7. Chỉ vài ngày trước khi đại hội đề cử ông làm ứng viên tổng thống, một âm mưu ám sát thứ hai tiếp tục bị phá vỡ ở Florida vào tháng 9. Những sự kiện này nâng cao tỷ lệ ủng hộ cá nhân của ông, ngay cả khi ông bắt đầu lao vào một loạt các cuộc đối đầu gay gắt với ứng viên dân chủ Kamala Harris và những người phản đối khác. Đến cuối mùa hè, sự phục hồi chính trị của Trump gần như hoàn tất. Ông trở thành chính trị gia thứ 3 trong lịch sử Mỹ 3 lần được các đảng lớn đề cử làm ứng viên tổng thống. Hai người kia là Franklin Roosevelt và Grover Cleveland. Trump sinh ra tại New York trong một gia đình tài phiệt bất động sản. Xây dựng bản sắc chính trị của mình dựa trên quan điểm coi Mỹ là một quốc gia từng vĩ đại nhưng đang suy thoái nghiêm trọng. Ông từ lâu đổ lỗi cho các yếu tố như toàn cầu hóa và nhập cư trái phép gây ra nhiều vấn đề kinh tế và xã hội, đặc biệt là những vấn đề ảnh hưởng đến người da trắng thuộc tầng lớp lao động. Ngay cả trước khi tham gia chính trường, Trump đã là một cái tên quen thuộc, được biết đến với đế chế kinh doanh của mình và là người dẫn chương trình truyền hình thực tế nổi tiếng. Ông là Tổng thống Mỹ đầu tiên không có kinh nghiệm trước đó ở các vị trí dân cử hoặc quân đội. Trump phá vỡ tiền lệ ở nhiều khía cạnh, chẳng hạn như đột ngột đưa ra những thông báo quan trọng trên Twitter, nền tảng truyền thông xã hội hiện do công ty của Musk điều hành và đổi tên thành X. Trump cũng là nhà lãnh đạo đầu tiên trong lịch sử Mỹ bị luận tội 2 lần. Sau khi rời nhiệm sở, ông trở thành cựu Tổng thống Mỹ đầu tiên bị truy tố hình sự. Về cách tiếp cận các vấn đề đối ngoại, phong cách của ông Trump mang tính giao dịch cao.